Tròn một tháng kể từ khi Hamas tấn công Israel, thiệt hại tại Gaza đã bằng 19 tháng tại Ukraine. Chúng ta có thể nói rằng điều Israel làm gấp 20 lần Nga đã làm và còn hơn thế nữa. Để rõ ràng quan điểm ở video, mình muốn nhấn mạnh rằng bất cứ thiệt hại dân thường nào đều vô cùng đáng tiếc và việc nhắm vào dân thường ở bất cứ cuộc giao tranh nào đều là tội ác. Và tại Ukraine cũng vậy. Dù số lượng ít hay nhiều, nhưng nếu Nga thực sự nhắm vào mục tiêu dân sự, điều đó hoàn toàn đáng bị chỉ trích. Ở video này, mình không muốn đánh giá sự chính nghĩa hay phi nghĩa của các cuộc chiến, cũng như hoàn toàn hiểu rằng quyền tự vệ của Israel đáng được tôn trọng. Nhưng mọi thứ không chỉ đơn giản như vậy. Trong một năm rưỡi vừa qua, truyền thông và các chính trị gia phương Tây đã nói với cả thế giới rằng Nga đang thực hiện một cuộc chiến tranh xâm lược bạo ở Ukraine. Hầu như ngày nào trên các phương tiện truyền thông phương Tây cũng có thể nghe được tin rằng Nga được cho là đang cố tình tấn công vào các mục tiêu dân sự và muốn nhắm vào người dân Ukraine. Tuy nhiên, thực tế, từ tất cả các nguồn thông tin mình nhận được đều thể hiện rằng cuộc chiến của Nga tại Ukraine hoàn toàn trái ngược với cách mà truyền thông phương Tây tuyên truyền về mặt dân sự, và quan điểm rằng Nga thực hiện một cuộc chiến tàn bạo nhắm vào dân thường Ukraine là hoàn toàn không có căn cứ. Ngược lại, điều Nga đang làm là cố gắng hạn chế tối đa thiệt hại dân thường Ukraine trong chiến dịch quân sự của họ. Dĩ nhiên, với một nội dung gây tranh cãi như vậy, cộng với việc số liệu thường không có tính chính xác cao, thì việc mình làm một video nói rằng Nga đang đánh nhẹ tay như thế nào sẽ không có sức thuyết phục, mà lại dễ bị quy chụp là Nga con này nọ. Nhưng ngày nay, nhân một tháng câu chuyện tại Gaza bắt đầu thì chúng ta có cơ hội để có đối chứng thể hiện được rõ ràng quan điểm của mình. Để bắt đầu luận điểm thì đầu tiên là mình sẽ so sánh giữa hai cuộc chiến để cho bạn thấy. Tính đến ngày 6 tháng 11, số dân thường thiệt hại vì các cuộc tấn công của Israel vào giải Gaza đã lên tới 10.022 người, trong đó có hơn 4.000 em nhỏ. Đây chỉ là những người thiệt hại được xác định, không biết còn bao nhiêu nạn nhân nằm dưới các đống đổ nát của thành phố Gaza bị ném. Thậm chí không có bất cứ ước tính nào. Còn theo số liệu chính thức mới nhất của Cao ủy Nhân quyền Liên Hợp Quốc thì tính đến ngày 8 tháng 10 đã có 9.246 thường dân thiệt mạng ở Ukraine, trong đó có 560 trẻ em. Để nói chính xác về số liệu thì ở Gaza đây là con số ít nhất được thống kê. Sẽ có những người không thể tìm thấy và cũng không thể đưa vào danh sách này được. Ngược lại, thiệt hại dân thường ở Ukraine thì nó bao gồm luôn cả những thiệt hại do chính binh sĩ và các cuộc tấn công đi lạc của Ukraine gây ra, và thậm chí trong số đó cũng không chắc rằng tất cả đều là dân thường, mà có thể là các binh sĩ đồn trú trong các cơ sở dân sự được phía Ukraine báo cáo là dân thường. Tuy nhiên, chúng ta cứ coi cái thiệt hại tại Ukraine là hậu quả của Nga và Gaza là hậu quả của Israel thì con số tương quan cũng quá lớn. Tính trung bình một tháng tại Ukraine có 486 thường dân thiệt hại, còn tại Gaza là bao nhiêu? Là 10.000, gấp hơn 20 lần, và đặc biệt nhất, con số các em bé thiệt hại ở Ukraine là 5%, còn ở Gaza lên tới 45%. Như vậy là từ số liệu cho chúng ta thấy thiệt hại dân thường do Israel gây ra cơ bản gấp tới 20 lần Nga trong cùng một khoảng thời gian, trong đó ở Gaza có tới 45% là các em bé. Còn nói về quan điểm chính trị liên quan đến các cuộc tấn công thì sao? Tại Nga, những lời giải thích chính thức từ các chính trị gia hàng đầu của Nga đều đưa cho chúng ta một quan điểm chung. Nga coi các sự kiện liên quan đến dân thường Ukraine là thảm kịch. Nga luôn coi những người dân Ukraine là những người anh em và chiến dịch của họ là giải phóng những người anh em Ukraine khỏi cái điều gì đó. Dĩ nhiên cái này một mặt nào đó là tuyên truyền của Nga cho mục đích của họ thôi. Tuy nhiên phải thừa nhận rằng người Nga cơ bản không nói xấu về Ukraine, không có một tuyên bố nào về việc tiêu diệt hoặc tái định cư người Ukraine, đúng không? Nhưng ở Israel thì khác. Ở đó đã nhiều lần họ coi người Palestine là động vật mang hình người. Những tuyên bố không coi trọng người Palestine, tái định cư hay tiêu diệt là điều chúng ta thường nghe thấy ở các chính trị gia người Israel. Các cuộc giải thảm không kiêng nể vào dân thường tại giải Gaza được biện minh bằng lý luận rằng ở đó có Hamas và tổ chức đó đang lấy dân thường làm lá chắn. Những tuyên bố chung chung và không có những căn cứ cụ thể nào để biện minh cho việc Israel có toàn quyền giải thảm Gaza, bỏ mặc thiệt hại dân thường. Đó là những quan điểm về mặt chính trị. Tiếp theo chúng ta nói về các phương án tác chiến của hai chiến trường. Ở Ukraine chúng ta đều biết đây là cuộc chiến quy ước, hai bên dàn quân tại mặt trận, nơi mà thường dân cơ bản được sơ tán hết, chỉ còn là chiến trường của đội quân hai bên tấn công lẫn nhau. Còn các cuộc tấn công vào những khu vực vẫn có dân thường thì chủ yếu hai bên đều sử dụng các loại vũ khí chính xác, đánh chính xác vào các địa điểm quân sự. Các thiệt hại dân thường có thể nói là những thiệt hại liên đới đáng tiếc, chứ không hề là mục tiêu của các cuộc tấn công đó. Còn ở Gaza thì sao? Thì Israel giải thảm vào các khu vực dân sự, các vị trí mà chắc chắn có dân thường. Israel sử dụng bằng các loại vũ khí có sức sát thương rất mạnh nhưng lại thiếu chính xác như các loại bom, săn phẳng nhiều tòa nhà, nơi có cư dân sinh sống. Điều này ở Ukraine là điều gần như không xảy ra. Vậy từ 3 luận điểm, thứ nhất, thiệt hại dân sự mà Israel tạo ra cùng một khoảng thời gian gấp tới 20 lần điều do Nga gây ra. Thứ hai, quan điểm chính trị chính thức của Nga và Israel là hai quan điểm trái ngược. Và 3,
các phương án tác chiến tại chiến trường Ukraine cũng trái ngược hoàn toàn với câu chuyện tại Gaza. Thế nên mình có thể khẳng định rằng câu chuyện mà truyền thông phương Tây tuyên truyền nói rằng Nga thực hiện một cuộc tấn công xâm lược tàn bạo vào dân thường Ukraine là một luận điểm hoàn toàn sai lầm. Trái ngược với quan điểm đó thì thực tế Nga đang thực hiện một trận chiến kiềm chế và né tránh dân thường hết sức có thể. Và mình có thể tự tin làm video này là bởi vì hiện nay chúng ta đã có đối chứng để thể hiện quan điểm đó của mình. Đó chính là những phép so sánh tại Gaza, nơi mà truyền thông phương Tây gần như ém nhẹm mọi thiệt hại cũng như không dám đụng đến các cụm từ tương tự như đã dùng với Nga, mặc dù cường độ thiệt hại, quan điểm chính trị và phương án tác chiến là tàn nhẫn hơn nhiều. Và để củng cố tiếp cho luận điểm rằng Nga đang thực hiện một cuộc chiến né tránh dân thường hết sức có thể tại Ukraine, cũng như thể hiện rõ ràng việc phương Tây đang rao giảng sự tàn ác nhắm vào dân thường của Nga chỉ là một cách truyền thông miễn cưỡng và quy chụp. Theo cách quy ước không chính thức, giống như việc thiệt hại bên tấn công thông thường gấp 3 lần bên phòng thủ, thì chúng ta cũng có quy ước không chính thức về mặt thiệt hại dân sự so với binh sĩ trong các cuộc chiến tranh. Đó là tỷ lệ 1:1. Và phần nhiều các cuộc chiến thì dân thường sẽ thiệt hại nhiều hơn binh sĩ. Ví dụ, các cuộc chiến tại Afghanistan, Pakistan, Iraq, Syria và Yemen có thể đã gây ra thiệt hại lên tới 4,5 triệu. Và dĩ nhiên, binh sĩ thì không có thiệt hại nhiều như vậy. Tại cuộc chiến Kosovo có khoảng 2.000 binh sĩ hai bên thiệt hại, nhưng có tới từ 5 đến 12.000 dân thường thiệt hại trực tiếp, không tính tới các vụ thảm sát. Còn tại Gaza, chúng ta biết có khoảng 10.000 dân thường thiệt hại. Còn thiệt hại các binh sĩ thì dù có tính kiểu gì cũng chỉ quanh quẩn 1-2.000 của cả hai bên là hết cỡ. Vậy là hầu hết các cuộc chiến thế giới, hay cụ thể hơn là các cuộc chiến gần đây nhất, thì tỷ lệ thiệt hại dân thường luôn từ gấp vài lần, vài chục lần, thậm chí đến vài trăm lần so với thiệt hại của các binh sĩ hai bên. Còn cuộc chiến Ukraine thì sao? Dĩ nhiên, con số thống kê thiệt hại của cả hai bên đều là các con số bí mật. Bản thân mình thì mình dựa theo các số liệu cũng như quan sát tin tức từ cả hai phía, mình tin tưởng hơn vào con số của Nga. Tuy nhiên, trong phần phân tích này mình sẽ lấy nguồn từ các phân tích của truyền thông Mỹ và truyền thông Đức để dễ đưa ra sự so sánh. Mình sẽ lấy số liệu thấp nhất của Ukraine và số liệu cao nhất của Nga. Với nguồn tin từ truyền thông Mỹ thì Ukraine thiệt hại khoảng 70.000 binh sĩ, còn Nga thiệt hại khoảng 50.000 binh sĩ, theo báo cáo của tướng Mỹ Mark Amidley vào tháng 8. Như vậy có khoảng 120.000 binh sĩ của hai bên thiệt hại, còn dân thường thì khoảng 10.000 người thiệt hại. Thế nên tỷ lệ dân thường trên binh sĩ là rơi vào tầm 1/12. So sánh con số 1/12 tại Ukraine so với tỷ lệ dân thường thiệt hại gấp từ vài lần, vài chục lần, thậm chí vài trăm lần so với các binh sĩ tại các cuộc chiến gần đây nhất, thì một điều rõ ràng chẳng thể nào nói được rằng cuộc chiến của Nga phát động tại Ukraine là một cuộc chiến tàn sát dân thường. Trái lại, đây là một cuộc chiến mà Nga và Ukraine đang né tránh dân thường hết sức có thể. Một lần nữa, video này không phải là dùng số liệu dân thường thiệt hại để nói rằng dân thường bên nào đáng thương hơn. Bất cứ cuộc chiến nào thì thiệt hại dân thường đều là điều đáng tiếc và không thể tránh khỏi, và mọi mục tiêu nhắm vào dân sự đều đáng lên án. Video này với mục đích bác bỏ luận điểm của truyền thông phương Tây khi nhắm vào thiệt hại dân thường Ukraine để khẳng định rằng Nga đang thực hiện một cuộc chiến tàn sát nhắm vào người dân Ukraine. Điều này sai về cả số liệu lẫn các phép so sánh đơn giản nhất. Và thực sự, việc phương Tây lên án Nga là điều đúng, thì thiết nghĩ họ cần phải xem lại cách họ đã đưa tin về các cuộc chiến do phe Mỹ gây ra ở khắp thế giới trong suốt hàng chục năm qua, và phải lên án gấp nhiều lần Nga mới đúng. Hoặc đơn giản nhất, họ phải dùng cách nói về Nga để chỉ trích Israel nặng nề gấp 20 lần thì mới đúng với logic, nhưng điều đó hoàn toàn không xảy ra. Vậy nên, kết luận cuối video này của mình đó là đừng tin vào những gì truyền thông phương Tây nói. Hãy tự mình tìm hiểu và phân tích số liệu để thực sự hiểu bản chất của các cuộc chiến, cũng như cách thức mà mỗi bên thực hiện chiến tranh nó đang đúng hay sai ở mức độ nào. Và dùng hiểu biết cũng như cách hành xử phù hợp với thông tin đã được phân tích, chứ đừng chỉ luôn cho rằng một bên luôn đúng và một bên lúc nào cũng sai. Nếu bạn đang hành xử như vậy thì rõ ràng bạn đang bị dắt mũi. Riêng tại giải Gaza, một mặt Israel có quyền tự vệ, nhưng người dân Palestine cũng có quyền đó. Quyền tự vệ của Israel không bao gồm quyền tàn sát dân thường vô tội. Tội ác của Hamas không thể biện minh cho việc Israel phạm những tội ác thậm chí còn tồi tệ hơn nhiều. Chốt lại một cách ngắn gọn trong video này, đừng tin những gì phương Tây nói, hãy tự xem những gì phương Tây làm. Cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video, đặc biệt cảm ơn những bạn đã ủng hộ mình ly cà phê. Hẹn gặp lại các bạn ở những chủ đề tiếp theo.